Một phụ nữ chết lặng khi bác sĩ khẳng định đứa con bà sinh ra theo cách tự nhiên lại không phải con ruột. Một quý ông bàng hoàng khi em bé mà chính ông đóng góp phần tạo ra chẳng phải con ông. Chúng là những bào thai đã chết trong bụng mẹ. Điều gì đã xảy ra? Mời các bạn cùng xem lý giải trong video kỳ này. 1, 2, 3, 4. Chúng ta đều biết rằng mọi DNA chỉ nhận dạng và định nghĩa lên một con người. Nó là cơ sở không chỉ cho ngành pháp y mà còn nhiều lĩnh vực khác trong khoa học và đời sống. Thế nhưng bây giờ, bạn phải biết rằng cơ sở này đã không còn đúng một cách tuyệt đối. Một người hoàn toàn có thể mang trong mình hai DNA khác nhau. Điều vô lý tưởng không thể xảy ra ấy được các nhà khoa học lý giải bằng một hiện tượng có tên chimera. Thuật ngữ này được đặt theo tên một quái thú ba đầu trong thần thoại Hy Lạp. Có đầu và thân mình giống sư tử, nhưng lưng lại có thêm đầu, chân dê và đuôi hình con rắn có đầu ở chớp. Chimerism theo y học hiện đại là một tình trạng bệnh lý liên quan đến hiện tượng rối loạn nhiều gen ở trong một cơ thể. Có nghĩa là cơ thể người bệnh có thể chứa hai bộ DNA khác nhau. Hiện tượng này được phát hiện đầu tiên trên cơ thể người vào năm 1962. Theo số liệu thống kê trên thế giới hiện nay, chỉ có khoảng 100 trường hợp được ghi nhận mắc phải tình trạng chimera. Hiện tượng này còn được phát hiện ở động vật. Vậy, điều gì gây ra hiện tượng này? Nó là một loại biến dị hay là nguyên nhân từ bên ngoài nào khác? Nguyên nhân gây ra hiện tượng chimera. 1. Hấp thụ tế bào trong quá trình mang thai. Khi người mẹ mang song thai, một trong hai phôi có thể chết rất sớm trong thai kỳ. Sau đó, phôi còn lại có thể hấp thụ một số tế bào từ phôi đã chết. Kết quả em bé sẽ có hai bộ DNA. Vì hiện tượng sảy thai đôi xảy ra ở khoảng 21-30% trường hợp mang đa thai, nên có thể nhiều người là chimera nhưng họ không biết. Ngoài ra, cũng có trường hợp khác là do cơ thể người mẹ hấp thụ một số tế bào của thai nhi. Cụ thể, tế bào của thai nhi sẽ xâm nhập vào hệ thống tuần hoàn của mẹ bầu và bắt rễ ở mô của nó. Và nhìn theo một hướng tích cực, đã có những trường hợp được ghi nhận nhờ các tế bào miễn dịch của thai nhi xâm nhập sang cơ thể của mẹ bầu đã khắc phục được một số bệnh lý nghiêm trọng bà bầu đang gặp phải, cũng như tăng cường sức đề kháng cho mẹ bầu trước các bệnh lý liên quan đến ung thư. Hoặc ngược lại, thai nhi có thể hấp thụ một số tế bào của người mẹ cấu thành hiện tượng chimera. Có nghĩa là các tế bào trong cơ thể của mẹ bầu thông qua hàng rào nhau thai lại được tích hợp vào trong phôi thai. Ở trường hợp này, hậu quả tiềm ẩn nguy cơ lớn nhất xảy ra là tử cung của em bé sau khi ra đời có thể mắc phải bệnh của mẹ do hấp thụ tế bào trong quá trình mang thai. 2. Do hai tế bào họ nhập làm một. Đây là nguyên nhân phổ biến nhất gây ra hiện tượng chimerism ở người. Một bào thai được tạo thành từ 4 giao tử với sự kết hợp giữa hai trứng cùng hai tinh trùng khác nhau. Thông qua quá trình thụ tinh, quá trình nhân đôi DNA của hai phôi thai được hình thành, và trong quá trình phát triển, chúng lại được kết hợp với nhau thành một hợp tử ngay trong giai đoạn đầu của thai kỳ. Mỗi hợp tử sẽ mang một bản sao của bố mẹ. Chính hợp tử mới hình thành sau này sẽ phát triển thành một cơ thể mới và hội tụ cấu trúc di truyền khác nhau. Như vậy, chimerism lúc này là hai cơ thể ở trong cùng một cơ thể, hoặc cũng có thể là do một tế bào trứng đã thụ tinh lại có sự kết hợp pha trộn với tế bào trứng đã thoái hóa ở quá trình phân chia tế bào. 3. Do sự kết hợp của các mạch máu. Nguyên nhân này được lý giải do các phôi kép sinh đôi xảy ra dị hợp tử, truyền các thành phần khác nhau trong tế bào của chúng. Tức là hai trứng được thụ tinh nhưng lại không có sự kết hợp, giữa chúng chỉ có sự trao đổi các tế bào và gen trong giai đoạn phát triển, từ đó hình thành hai cá thể khác biệt. Kết quả dẫn đến hiện tượng chimerism, và trong một cơ thể đứa trẻ có thể tồn tại hai sợi DNA. Sẽ là một hoặc hai cá thể cùng mang hai kiểu gen khác nhau hoàn toàn. 4. Do ghép tế bào gốc, quá trình truyền máu. Sau quá trình phẫu thuật ghép tạng, truyền máu trên cơ thể người bệnh, lúc này các tế bào được cấy ghép vào cơ thể sẽ tồn tại song song với các tế bào vốn có của cơ thể. Trong một số ít trường hợp, tế bào được ghép vào cơ thể sẽ được tích hợp hoàn toàn trong cơ thể người bệnh. 5. Do cấy ghép tủy xương. Tủy xương là mô bên trong xương của chúng ta, chịu trách nhiệm tạo ra các tế bào bạch cầu, hồng cầu và tiểu cầu. Trong cấy ghép tủy xương, các bác sĩ sử dụng hóa trị hoặc xạ trị để tiêu diệt toàn bộ tủy xương bị bệnh của người nhận, sau đó thay vào đó là tủy khỏe mạnh của người hiến tặng. Theo một báo cáo của Scientific American, tủy xương của người hiến tặng sẽ tiếp tục tạo ra các tế bào máu mang DNA của người hiến tặng. Đó là cách người nhận trở thành chimera. Trong chủ nghĩa chimo hoàn chỉnh, 100% tế bào máu của người nhận đều có DNA của người hiến tặng, nhưng máu cũng có thể chứa hỗn hợp DNA từ cả người cho và người nhận. Hiện tượng đó được gọi là chimerism hỗn hợp. Trên thế giới cũng đã từng phát hiện một số trường hợp chimera như
Vào năm 2015, một người đàn ông ở Washington đã thực hiện xét nghiệm quan hệ cha con. Kết quả cho biết ông là chú của con trai mình chứ không phải là ba. Khi làm thêm xét nghiệm khác sâu hơn thì cho thấy người đàn ông có DNA khác nhau trong nước bọt và tinh trùng. Các chuyên gia di truyền cho rằng anh ta là một chimera và anh ta đã hấp thụ một số DNA của mình từ phôi của một người anh em song sinh. Hay một trường hợp khác là Lydia, người đã nhiều lần viết đơn xin trợ cấp nuôi con cho các nhà chức trách nhưng không được chấp nhận vì kết quả DNA không trùng khớp. Cô thậm chí còn bị tước quyền nuôi con vì cho rằng đã trộm cắp 2 đứa trẻ ở đâu đó. Mọi chuyện chỉ sáng tỏ sau khi cô được xác định là một chimera. Trong nhiều năm, khái niệm chimera đã tạo cảm hứng cho các nhà văn và cũng là một chủ đề vô tận cho khoa học viễn tưởng, kinh dị và thậm chí cả trong các vụ giết người bí ẩn. Tuy nhiên, trong khi hầu hết các tiểu thuyết miêu tả chimera như sự kết hợp của hai cá thể, thì sự thật là cá thể đó mang 2 dòng tế bào riêng biệt được kết hợp lại. Thật vậy, chimera rất khó phát hiện và thường bị bỏ qua nếu dòng tế bào thứ hai tồn tại với mức độ quá thấp để công nghệ hiện tại có thể phát hiện được. Kể từ khi những trường hợp đầu tiên được công bố vào thập niên 70 và 80, chimera được tập trung nghiên cứu khá nhiều, dẫn đến sự xuất hiện kỹ thuật xét nghiệm máu mới để có thể xác định các tế bào khác nhau ở người hiến máu mà có thể gây biến chứng cho người được truyền máu. Người hiến tặng là chimera cũng có ảnh hưởng tới việc cấy ghép cơ quan. Hơn thế nữa, một vài dạng chimera còn liên quan đến việc tăng nguy cơ mắc các bệnh tự miễn dịch. Khi những đặc tính giống tế bào gốc của tế bào được truyền từ bào thai sang mẹ lại có nhiệm vụ sửa chữa mô. Hiểu biết về cách thức làm thế nào chimera hình thành, cơ chế cho phép hệ thống miễn dịch chấp nhận một dòng tế bào di truyền khác trong một cơ thể, có thể mở ra một liệu pháp mới để điều trị ung thư và rối loạn tự miễn. Nếu bạn giống chúng tôi, thì những tin tức này sẽ khiến bạn cảm thấy thế giới rất thú vị và kỳ bí. Kiến thức sẽ là vô tận như chúng ta tìm hiểu mỗi ngày. Hãy theo dõi Góc Khám Phá để cùng khám phá những kiến thức thú vị nhé. Ngoài ra, bằng cách đăng ký, bạn đang hỗ trợ rất nhiều cho kênh của chúng tôi. Cảm ơn vì đã theo dõi.